cùng với cả con chim nhá. Tại vì rất là nhiều chim đây này. Mùa xuân ở Berlin bao nhiêu chim nó nằm ở trong bụi rậm thế này. Mình mà hát là nó hát theo đấy. Hà Nội ngày tháng cũ, cô ánh trăng thơ soi trên mặt hồ. Hà Nội ngày tháng cũ, có tiếng oanh ca bên bờ tường vi.